Xin kính chào quý vị và bà con đang theo dõi bản tin tuyên truyền của Công an phường Ngô Quyền. Kính thưa bà con, sau chiến dịch 90 ngày làm giàu, làm sạch dữ liệu đất đai, Việt Nam đang bước vào giai đoạn tăng tốc hoàn thiện cơ sở dữ liệu theo hướng đồng bộ, hiện đại. Để xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai đáp ứng các tiêu chí đúng, đủ, sạch, sống, thống nhất, dùng chung, đề nghị bà con nhân dân cung cấp thông tin đất đai trên ứng dụng VNeID theo hướng dẫn sau.